Trước thềm đại chiến với Thái Lan, Việt Nam nhận thông tin đáng lo từ Nhật Bản. Tại Kings Cup, Thái Lan không có sự góp mặt của Chanathip vì chấn thương. Hậu vệ trái Thinathon có ra sân gặp Việt Nam nhưng không thật sự ấn tượng. Tuy nhiên thì bộ đôi này hiện tại đều đang sung sức và có phong độ cao ở J-League. Thậm chí cả hai còn lọt vào danh sách đội hình xuất sắc nhất của J-League vào cuối tuần vừa qua. Cá nhân Chanathip cũng đã ghi bàn thắng trước Sonan. Đây là bàn thắng thứ 2 của Messi Thái ở J-League 2019 và là bàn thứ 10 từ trước đến nay ở giải vô địch quốc gia Nhật Bản. Trước đó, chưa cầu thủ Thái Lan nào ghi được nhiều bàn thắng như Messi Thái tại J-League. Phong độ cao của bộ đôi Thirathon và Chanathip Songkrasin là tin chẳng mấy vui vẻ với đội tuyển Việt Nam khi chúng ta phải làm khách ở xứ sở Chùa Vàng vào ngày 5 tháng 9 tới. Vẫn là trận đấu của hai đại kình địch ở Đông Nam Á, nhưng tính chất cuộc chiến tới quan trọng hơn nhiều so với Kings Cup vốn chỉ là giao hữu. Thời gian qua, người hâm mộ Việt Nam cũng có ít nhiều lo lắng khi phong độ của các tuyển thủ không thật cao vì phải cày ải quá nhiều. Tuy nhiên, chúng ta cũng không cần bi quan vì ở giải gần nhất trên đất Thái, Rồng Vàng vẫn chơi tốt. Trước thềm vòng loại World Cup 2022, VFF đã giao chỉ tiêu vừa miếng cho đội tuyển Việt Nam. Phó Chủ tịch VFF ông Trần Quốc Tuấn tiết lộ chỉ tiêu của đội tuyển Việt Nam là lọt vào vòng cuối cùng World Cup 2022 và giành vé tham dự Asian Cup 2023. Đánh giá về bảng đấu của đội tuyển Việt Nam, Phó Chủ tịch VFF ông Trần Quốc Tuấn cho rằng đây là bảng đấu khó bởi các đội đều có trình độ không quá chênh lệch. Tuy nhiên, vị lãnh đạo của Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã tiết lộ mục tiêu của thầy trò ông Park Hang-seo là giành vé đi tiếp. Ông Tuấn chia sẻ, có thể nói rằng ngay khi lễ bốc thăm kết thúc, bầu không khí ở Malaysia lúc đó rất vui. Tất cả các nước đều ngạc nhiên khi 4 đội hàng đầu của khu vực Đông Nam Á nằm chung bảng. Các nước đều chia sẻ rằng bảng đấu của Việt Nam không có đội yếu, trong khi UAE là đội tiệm cận ở châu lục. Ngoài ra, các đội ở Đông Nam Á rất hiểu nhau, đó là lý do bảng đấu này hứa hẹn nhiều bất ngờ. Mục tiêu trước mắt của chúng ta là phải cố gắng thi đấu tốt từng trận. Sự tích lũy điểm sau từng trận rất quan trọng. Các trận trên sân khách và sân nhà phải tận dụng các cơ hội. Hy vọng chúng ta sẽ cố gắng lọt vào vòng loại thứ 3 của châu Á, bởi các đội vào vòng loại thứ 3 sẽ được dự vòng chung kết Asian Cup tại Trung Quốc. Điều này chúng tôi kỳ vọng và hy vọng toàn đội sẽ thực hiện hóa được mục tiêu này. Các chuyên gia đánh giá mục tiêu của VFF đề ra cho Việt Nam tại vòng loại World Cup 2022 là vừa miếng và hoàn toàn khả thi. Bởi những đối thủ ở Đông Nam Á đều từng là bại tướng của huấn luyện viên Park Hang-seo và các học trò. Còn đội mạnh nhất bảng là UAE cũng chỉ từng thắng được chúng ta trên chấm luân lưu tại ASEAN 2018. Phó Chủ tịch VFF phụ trách về chuyên môn nhìn nhận việc đội tuyển Việt Nam nằm ở bảng nội chiến là một lợi thế. Theo đó, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ không phải di chuyển xa khi đá sân khách. Người hâm mộ cũng có điều kiện để đến cổ vũ cho đội tuyển. Ông Tuấn cũng khẳng định rằng Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã làm việc với huấn luyện viên Park Hang-seo và VPF, đơn vị tổ chức V-League 2019, nhằm tháo gỡ những khó khăn về thời gian tập trung của đội tuyển trước trận gặp Thái Lan vào ngày 5 tháng 9 tới đây. Về những phát biểu có phần khiêu khích đội tuyển Việt Nam của tân huấn luyện viên trưởng đội tuyển Thái Lan là ông Akira Nishino, mới đây VFF đã đáp trả và khẳng định rằng sẽ tạo điều kiện hết sức để giúp thầy trò ông Park Hang-seo giành kết quả tốt nhất trong cuộc chạm trán vào ngày 5 tháng 9 tới đây. Thưa quý vị và các bạn, ngay sau khi ngồi vào ghế nóng đội tuyển Thái Lan, huấn luyện viên người Nhật Bản ông Nishino đã có những động thái lên dây cót tinh thần cho toàn đội, đồng thời có những phát biểu tự tin về việc sẽ đánh bại đội tuyển Việt Nam để đòi lại món nợ cho bóng đá xứ sở Chùa Vàng. Phát biểu với báo chí, chính huấn luyện viên người Nhật cũng bày tỏ sự tự tin rất cao sẽ đánh bại được đội tuyển Việt Nam. Ở vòng loại World Cup 2022, chúng tôi muốn có mặt ở 12 đội cuối cùng, trong đó trận đầu tiên của Thái Lan sẽ là cuộc tiếp đón Việt Nam, tôi muốn đánh bại họ. Dù có tới 10 ngày chuẩn bị, nhưng giới truyền thông Thái Lan vẫn cho rằng ông Nishino sẽ gặp khó khăn vì ông mới chân ướt chân ráo tới cầm quân đội tuyển quốc gia. Nhưng vị thuyền trưởng này đã tự tin nói rằng, khi tôi nhận lời dẫn dắt tuyển Nhật Bản dự World Cup 2022, giới truyền thông hỏi liệu chỉ có 2 tháng thì tôi chuẩn bị thế nào. Tôi chỉ có khoảng thời gian đó nhưng đã đưa Nhật Bản vào tới vòng 16 đội. Về phát biểu này, chia sẻ với báo chí, Chủ tịch VFF, ông Lê Khánh Hải nói, hành trình tại vòng loại World Cup 2022 ở khu vực châu Á không chỉ riêng có trận đấu giữa Việt Nam và Thái Lan, vì chúng ta còn phải đối mặt với nhiều đối thủ khác.
Nhưng rõ ràng lịch sử đối đầu giữa hai nền bóng đá Việt Nam và Thái Lan có quá nhiều duyên nợ nên người hâm mộ của cả hai nước hồi hộp chờ đợi trận đại chiến này. Cả Thái Lan lẫn Việt Nam đều muốn mở màn chiến dịch vòng loại World Cup với một kết quả thuận lợi. Tôi đã và sẽ tiếp tục chỉ đạo đôn đốc các phòng ban chức năng của VFF cần có sự chuẩn bị kỹ lưỡng nhất cho đội tuyển. Tôi muốn các cầu thủ được quan tâm chu đáo để họ tiếp tục có được một bản lĩnh thép, tâm lý kiên cường. Theo người đứng đầu VFF, ông không phải lo lắng về lối chơi của đội tuyển Việt Nam dưới thời ông Park Hang-seo, bởi tất cả đã cho thấy thầy Park làm rất tốt nhiệm vụ của mình ở các giải đấu lớn vừa qua. Về phát biểu cần 10 ngày để đánh bại đội tuyển Việt Nam, Tổng thư ký ông Lê Hoài Anh cho biết, ai cầm quân cũng mong muốn chiến thắng, với tuyên bố của ông Nishino cũng dễ hiểu. Với tư cách là huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam, ông Park cũng muốn đánh bại Thái Lan và sẽ có những phương án thích hợp để niềm hy vọng phía Thái Lan không thành hiện thực. Người Bỉ hãi cổ động viên Việt Nam, nỗi buồn văn hóa. Trong trận giao hữu cuối cùng trước thềm mùa giải Jupiter Pro League 2019-2020, giải bóng hạng cao nhất của Bỉ, câu lạc bộ Sint-Truidens đã có trận thua muối mặt 4 bàn không gỡ trước đội bóng PAOK của Hy Lạp. Đáng chú ý, tiền đạo Việt Nam bị xếp trên băng ghế dự bị và không được vào sân phút nào. Chứng kiến thần tượng không được thi đấu, các cổ động viên Việt Nam đã xuất hiện rất đông và hung hãn trên trang chủ Facebook của Sint-Truidens. Đầu tiên là các cổ động viên Việt Nam vào comment bằng tiếng Việt với bình luận chê trách chiến thuật của huấn luyện viên như Sint-Truidens đá quá kém, nếu không muốn nói là một đội bóng vô danh và CP15 Công Phượng đang lãng phí tài năng ở đây. Hoặc số 7 đá quá kém chất lượng và huấn luyện viên thì không biết gì về chiến thuật, trận giao hữu mà thay đúng 2 cầu thủ. Tiếp đến là những bình luận theo kiểu rất khiếm nhã với những từ ngữ không thể chấp nhận được bằng tiếng Việt. Và tất nhiên, Facebook có tính năng dịch ngôn ngữ chỉ với một cái nhấn tay hay click chuột. Sau đó là các anh hùng bàn phím bắt đầu comment chửi bới bằng cả tiếng Anh. Một cộng đồng người hâm mộ đến từ Việt Nam đi theo Công Phượng, người Việt đã trình làng một văn hóa cổ động khiến người Bỉ sốc nặng. Một cổ động viên của Sint-Truidens, người Bỉ đã phải lên tiếng. Chúng tôi đã thua 0-4 và điều này khiến đội bóng nhận ra những điểm yếu cho mùa giải tới. Thay vì gửi những lời nói tốt đẹp hay thể hiện sự hâm mộ thần tượng bằng cách đến Bỉ và lấp đầy các chỗ trống trên sân, thì các bạn đang thể hiện sự thiếu văn hóa. Tôi không thể chấp nhận những bình luận khiếm nhã của cổ động viên Việt Nam khi cho rằng huấn luyện viên nên tung Công Phượng vào sân. Công Phượng thực sự chưa đạt tới trình độ của Messi để có thể giải quyết một trận đấu. Huấn luyện viên Breeze phải có lý do để cắt anh ấy trên ghế dự bị. Các cổ động viên Bỉ sẽ không dám bình luận trên trang của Sint-Truidens bởi nó đã bị lấp đầy bởi những kẻ cuồng tín Công Phượng. Tôi chưa bao giờ nghe nói về những người trẻ ở Việt Nam, nhưng bây giờ có thể biết và đánh giá được họ dù chưa từng gặp gỡ. Văn hóa huấn luyện viên online, anh hùng bàn phím, chuyên gia cư dân mạng của Việt Nam đã tạo cho người Bỉ một ác cảm. Công Phượng ra đi không chỉ với nhiệm vụ theo đuổi giấc mơ hoàn thiện mình, nâng tầm bóng đá Việt mà còn giúp quảng bá bóng đá thế giới. Trong khi đó, người Việt đã tự quảng bá mình bằng cách không thể xấu hơn trong mắt bạn bè quốc tế. Câu chuyện này không chỉ thể hiện ở Bỉ mà nó từng diễn ra ở Hàn Quốc, ở Thái Lan, nơi có những cầu thủ Việt Nam thi đấu. Bản thân huấn luyện viên John Andersen của Incheon United từng phải nhắc khéo. Các cổ động viên Việt Nam mang lại làn gió mới cho câu lạc bộ. Họ tăng tương tác cho kênh YouTube, Facebook của đội bóng. Họ giúp đội bóng quảng bá hình ảnh đến Việt Nam, nhưng họ cũng mang đến những rắc rối không đáng có với cách thể hiện sự cổ vũ của họ cho Công Phượng. Còn huấn luyện viên tạm quyền Lim Chong-yong của Incheon đã phải nói thẳng, Công Phượng là một cầu thủ cần thiết của đội bóng, nhưng cậu ấy còn nhiều yếu điểm. Các bình luận khiếm nhã của cổ động viên Việt Nam đang xuất hiện dày đặc và họ gây ra sức ép với ban huấn luyện cũng như quan hệ của Công Phượng với đội bóng. Còn ngay trong nước, đội ngũ cổ động viên hùng hậu này cũng không ít lần thay huấn luyện viên đưa ra các quyết định nên thế này, không nên thế kia. Mà rõ ràng nhất, trước khi giải Kings Cup diễn ra, ông Park Hang-seo đưa ra đội hình được triệu tập với những gương mặt thân quen, bất chấp có những cá nhân đang không đạt phong độ cao. Làn sóng chỉ trích đã nhằm thẳng vào thầy Park, các cầu thủ của ông và gây ra một sức ép rất lớn. Chấp nhận rằng bóng đá càng tiệm cận với sự chuyên nghiệp thì các cầu thủ sẽ càng phải làm quen với rất nhiều luồng tư tưởng, quan điểm từ phía người hâm mộ. Nhưng bóng đá của Việt Nam đã chuyên nghiệp hơn, cầu thủ của Việt Nam đã bắt đầu tiếp xúc với các nền văn minh bóng đá thế giới. Vì thế, những người hâm mộ cũng cần nhìn nhận thẳng thắn rằng họ cũng phải thay đổi cách cư xử của mình, đặc biệt trên thế giới mạng xã hội.